Một buổi sáng mù sương ở Hà Nội, trước cổng Bộ Quốc phòng, một người phụ nữ Myanmar tay bồng con lai đứng lặng lẽ, run rẩy chìa ra một bức ảnh cũ, một người lính Việt đang cứu cô giữa đống đổ nát. Cô không nói được tiếng Việt, chỉ lặp lại một cái tên, Lê Văn Khải. Cô ta mặc một bộ quân phục cũ, không rõ cấp hàm, đã sờn vai, có lẽ từng là đồng phục dã chiến. Dưới lớp áo khoác thô, làn da ngăm ngăm và đôi mắt sâu thẳm, không giống người Việt. Trên tay cô là một đứa trẻ sơ sinh tầm 6-7 tháng tuổi, mặt lai rõ rệt, mũi cao, tóc đen, da sáng, nhưng ánh mắt lại rất quen thuộc với người Việt. Không ai hiểu cô muốn gì. Cô không biết nói tiếng Việt. Chỉ thi thoảng, cô ôm chặt đứa bé vào lòng, rồi bước lên gần cổng, đưa ra một tấm ảnh mờ nhòe, in màu cũ kỹ. Trong ảnh là một người lính Việt Nam trẻ tuổi, khuôn mặt phủ đầy bụi và máu, đang đỡ cô gái này ra khỏi đống bê tông đổ nát. Phía sau là cờ Việt Nam treo trên lều y tế dã chiến. Người gác cổng nhìn thoáng qua rồi đẩy nhẹ cô ra ngoài, lịch sự nhưng dứt khoát. Họ không hiểu cô nói gì, còn cô cũng không thể giải thích. Cô không bỏ đi, cứ đứng đó, như thể đang chờ một người sẽ không bao giờ quay lại. Tin tức bắt đầu lan truyền khi một nhân viên y tế dân sự đi ngang qua, thấy cảnh tượng kỳ lạ, bèn chụp hình và đăng lên mạng. Trong vài tiếng, bức ảnh chụp người phụ nữ nước ngoài bế con đứng run rẩy trước Bộ Quốc phòng, tay cầm một bức hình cũ, đã khiến cộng đồng mạng bùng nổ. Một số người bình luận mỉa mai, chắc lại dựng chuyện xin tị nạn. Cô ta là ai? Sao lại tìm người trong ảnh đó ở Việt Nam? Cái ảnh trông giống chụp ở khu cứu hộ động đất bên Myanmar năm ngoái. Nhưng rồi, một tài khoản quân đội cũ có tên Lê Văn Khải 249 để lại một dòng bình luận ngắn ngủi, khiến mọi thứ đảo chiều. Ảnh đó chụp đúng ngày mùng 4 tháng 4 năm 2024, Bang Gian, Myanmar. Tôi là người trong ảnh. Câu chuyện bắt đầu lộ dần. Người lính trong ảnh tên là Lê Văn Khải, 27 tuổi, trung úy công binh, thuộc Lữ đoàn 249, một trong những đội hình tinh nhuệ của binh chủng công binh Việt Nam. Khải sinh ra tại xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, nơi bom mìn thời chiến vẫn còn là nỗi ám ảnh hiện tại. Mồ côi cha từ nhỏ vì tai nạn rả mìn, mẹ mất sau một cơn bạo bệnh năm anh 18 tuổi. Khải lớn lên trong đơn vị với lời thề, mỗi sinh mạng được cứu là một phần đời được chuộc lỗi cho cha mẹ. Anh từng là người được tuyên dương vì chiến công tại Thổ Nhĩ Kỳ năm 2023, khi cùng đội cứu hộ Việt Nam cứu sống một bé gái bị vùi lấp 7 ngày dưới tòa chung cư đổ sập tại Ediaman. Những đoạn video về anh gào thét gọi tên nạn nhân qua ống loa, hay vừa khóc vừa ôm thi thể người mẹ ôm con trong tay, từng gây xúc động mạnh mẽ trên truyền hình Việt Nam. Nhưng sau đó một năm, tên anh biến mất khỏi báo chí. Tiếp theo, trong danh sách phái cử đi Myanmar tham gia cứu hộ động đất tháng 3 năm 2024, tên anh được nhắc đến cùng 79 người khác. Lần cuối có ai nhìn thấy anh là ở sân bay Nội Bài, ngày 30 tháng 3. Không một bài báo nào nói đến việc anh trở về. Người ta gọi đó là vụ mất tích im lặng. Không có thông báo tử trận, không có lễ truy điệu, chỉ đơn giản là không quay lại. Một số người trong ngành đồn rằng Khải đã bị kỷ luật nội bộ vì vi phạm quy chế phối hợp khi tự ý dẫn một nhóm nhỏ đi cứu hộ mà không thông qua cấp chỉ huy khu vực. Nhóm đó theo nguồn tin không chính thức, bao gồm một sĩ quan quân y người Myanmar tên Lin Aie, hiện chưa xác định đơn vị công tác. Trở lại với người phụ nữ, khi được một phóng viên quân đội đến tiếp xúc và hỏi bằng tiếng Anh, cô chỉ nói ngắn gọn: "Tôi muốn tìm cha của con trai tôi. Anh ấy là người đã kéo tôi ra khỏi cái chết. Anh ấy tên là Lê Văn Khải." Người phóng viên nhìn kỹ bức ảnh, rồi nhìn đứa trẻ, đôi mắt đen sẫm, sống mũi cao, ánh nhìn bình tĩnh, quá giống Khải. Vài ngày sau, hình ảnh người mẹ và đứa trẻ được chia sẻ lên nhiều mặt báo với tiêu đề: "Người lính mất tích và đứa trẻ từ cơn địa chấn Myanmar, phép màu hay nỗi đau bị che giấu." Lữ đoàn 249 chưa có bất kỳ phản hồi chính thức nào. Bộ Quốc phòng mở cuộc họp kín. Báo chí được yêu cầu hạn chế đưa tin thêm. Nhưng người phụ nữ ấy vẫn không rời khỏi Hà Nội. Cô thuê một căn phòng trọ nhỏ ở phố Nguyễn Phong Sắc, ngày ngày ôm con đến đứng chờ ở khu vực cổng sau Bộ Quốc phòng, như thể tin rằng người đàn ông ấy vẫn còn sống và một ngày nào đó sẽ xuất hiện từ bên trong bức tường lạnh lẽo kia. Ở tại Cam Lộ, Quảng Trị, mẹ nuôi của Khải, bà Lê Thị Nhẫn, hơn 70 tuổi, đang giữ một chiếc ba lô cũ mà Khải gửi về trước ngày đi Myanmar. Bên trong là một cuốn sổ tay ghi chép cứu hộ và một dòng cuối viết nguệch ngoạc: "Nếu con không về, hãy mang cuốn sổ này đưa cho người cần nó.
Con đã từng yêu một ai đó ở nơi tưởng như không có gì ngoài đau thương. Câu chuyện bắt đầu từ đó. Từ một người mẹ không tổ quốc, một đứa trẻ không giấy khai sinh và một người lính bị quên lãng trong chính cuộc đời anh đã hy sinh vì người khác. Một tháng trước trận động đất định mệnh ở Bang Gian, Myanmar, Hà Nội đón một cuộc điều động khẩn cấp từ Bộ Quốc phòng. Đêm ngày 29 tháng 3, Lê Văn Khải cùng 79 cán bộ, chiến sĩ của binh chủng công binh, cục cứu hộ, cứu nạn và các bệnh viện quân y cấp tốc lên đường, mang theo hơn 5 tấn hàng cứu trợ, thiết bị cứu nạn và chó nghiệp vụ. Đội của Khải, gồm 6 sĩ quan và 24 quân nhân chuyên nghiệp từ Lữ đoàn 249, nhận nhiệm vụ tìm kiếm người mắc kẹt ở khu mỏ cổ Nan Rang, gần biên giới Bang San với Lào. Khu vực này vừa ghi nhận cơn dư chấn mạnh 6,4 độ Richter, gây sụp hàng chục công trình dân cư và khai thác cũ. Sau hơn 5 tiếng bay và 8 tiếng di chuyển đường bộ bằng xe bọc thép địa hình, đội đến được vùng lõm của hiện trường, một thung lũng bị xé nát bởi đất đá đổ từ các mạch nứt sâu trong lòng núi. Trời lúc đó vẫn còn âm ỉ những trận dư chấn rải rác, thi thoảng rung bần bật mặt đất khiến từng người lính phải dừng lại vài giây, nín thở. Tại đây, họ được giới thiệu một nhân vật đặc biệt, Thiếu úy Lin Aie, nữ sĩ quan quân y người Myanmar, cao, gầy, ánh mắt sắc và lạnh, bước đi dứt khoát như nhịp tim người ra trận. Cô mới 29 tuổi, nhưng đã có 7 năm phục vụ trong các chiến dịch quân y phối hợp với lực lượng quốc tế, từng học quân y tại Singapore theo học bổng Liên Hợp Quốc. Khải lúc đầu có chút e dè. Anh không quen phối hợp với nữ sĩ quan nước ngoài, nhất là người có vẻ lạnh lùng và nguyên tắc đến mức không cười nửa miệng khi chào xã giao. Còn Lin Aie thì không nói nhiều. Nhưng sau một ngày cùng đi hiện trường, cô đã khiến cả đội Việt Nam nể phục vì tay nghề băng bó, khả năng phản ứng nhanh khi xử lý nạn nhân chấn thương sọ não và việc điều phối sơ tán qua radio. Thậm chí, cô còn dùng được vài câu tiếng Việt lơ lớ kiểu quân đội: nhanh lên, cứu người trước, nguy hiểm, đừng chạm vào dây, lùi lại 3 mét. Chiều hôm đó, khi ánh nắng cuối cùng còn rọi qua khe núi, Khải nhận nhiệm vụ vào khu vực sập, một mỏ cổ có đường hầm dài hơn 50 mét, nơi có thể còn người bị kẹt. Anh dẫn theo 3 người lính và thiếu úy Lin Aie vì cần bác sĩ đi cùng đề phòng cứu thương tại chỗ. Cả nhóm mang theo thiết bị dò tìm do 900 và bộ camera siêu nhỏ V5. Khoảng 20 phút sau khi tiến sâu vào lòng hầm, một dư chấn bất ngờ ập tới, khiến đoạn cửa mỏ phía ngoài bị sập hoàn toàn. Khải ngay lập tức bật đèn pin trên mũ bảo hộ, gọi to kiểm tra. 2 người lính phía sau bị thương nhẹ, một người mất liên lạc. Nhưng điều quan trọng nhất là họ không thể quay ra. Cửa hầm bị chặn kín, không radio, không tín hiệu vệ tinh. Họ bị kẹt lại, không ánh sáng, không khí ngày càng loãng. Thời gian như ngưng lại trong lòng đất. Trong suốt 48 tiếng sau đó, chỉ còn Khải và Lin Aie còn đủ sức khỏe để xoay sở. 2 người chăm sóc người lính bị thương, chia nhau từng ngụm nước từ túi cấp cứu và dựng tạm một không gian nhỏ bằng bao chống bụi cứu hộ để ngăn sạt trần. Đêm đầu tiên là khủng khiếp nhất. Tiếng đất lún rì rầm, từng hạt bụi mịn bám dày trong cổ họng. Họ thay nhau ngủ ngồi, lưng tựa vào nhau, súng treo chéo vai nhưng vô dụng trong hầm tối. Lin Aie bị chảy trán, nhưng vẫn nhường thuốc sát trùng cho người lính bị vỡ xương đùi. Khải dùng khẩu lệnh đơn giản, ra dấu tay, đôi khi cố lục lại vài từ tiếng Anh vụng về còn nhớ từ hồi học quân sự ở Hà Nội. Còn Lin Aie dần dần cũng rút điện thoại, mở một file dịch offline, viết lên màn hình: chúng ta sẽ ổn. Tôi tin vậy. Đêm thứ 2, nhiệt độ trong lòng hầm xuống dưới 15 độ. Người lính bị thương đã mê man. Lin Aie con người trong chăn phản quang, tay run lên từng cơn vì lạnh và đói. Khải thì vẫn thức. Anh ngồi dựa lưng vào vách đá, nhìn cô gái người Myanmar khẽ rùng mình co lại trong bóng tối. Anh lấy trong ba lô một thanh lương khô, bẻ đôi, đưa cô. Lúc này, Lin Aie ngước lên nhìn Khải, ánh mắt không còn lạnh, mà đong đầy biết ơn và điều gì đó thật mỏng manh. Có lẽ là sự sống. Anh không sợ chết sao? Cô hỏi bằng tiếng Anh. Khải im lặng một lúc. Có, nhưng sợ không cứu được người còn hơn. Giữa không gian chật hẹp, giữa những tiếng vọng nặng nề của đất đá và máu, giữa cái đói, cái lạnh và niềm tin dần mờ nhạt, họ bỗng cảm thấy một điều gì đó vượt trên cả sinh tồn. Một ánh mắt chạm nhau lâu hơn bình thường, một bàn tay khẽ nắm lấy cổ tay, một khoảng cách lùi lại không đủ nhanh. Và rồi, giữa lòng đất, giữa đá và bóng tối, họ đã vượt qua ranh giới, không phải của tình dục,
mà là của sự cô độc. Sáng ngày thứ ba, đội cứu hộ từ phía ngoài cuối cùng cũng khoan thông được một đường thông khí và đưa họ ra. Họ được cứu sống, cả ba người, trong trạng thái kiệt sức nhưng còn thở. Khải gục xuống bên băng ca, Lin Aye thì được đưa vào trạm y tế dã chiến. Không ai hỏi chuyện gì đã xảy ra giữa họ 2 ngày đó. Cũng chẳng ai dám đoán. Nhưng từ sau đợt đó, Khải và Lin Aye bắt đầu tránh nhìn vào mắt nhau. Lê Văn Khải trở về Việt Nam vào một buổi chiều âm u đầu tháng 4. Từ cửa máy bay bước xuống, anh hít một hơi thật sâu, cố trấn tĩnh trước vòng tay đồng đội ra đón tại sân bay Nội Bài. Không có tiếng reo hò, không có vinh danh như lần trở về từ Thổ Nhĩ Kỳ năm trước. Lần này, anh về trong im lặng. Chuyến đi Myanmar, xét trên báo cáo chính thức, đã hoàn thành, nhưng có những phần không bao giờ được ghi vào biên bản, như việc đội anh bị sập hầm, như 2 ngày sống dưới lòng đất, như ánh mắt của Lin Aye trước lúc chia tay tại trạm y tế dã chiến ở khu vực Nan Gang. Sau khi về nước, Khải bắt đầu những ngày dài chờ đợi, chờ một tin nhắn, một email, một bất cứ điều gì từ Lin Aye. Anh mở lại điện thoại cũ, tìm tài khoản mạng xã hội mà cô từng dùng khi còn ở trại dã chiến, nhắn vài dòng ngắn gọn, rồi gửi. Tin nhắn được gửi đi, nhưng chưa từng được xem. Anh viết email, đính kèm một tấm ảnh selfie chụp vội ngày cứu nạn, chỉ viết duy nhất một dòng: tôi vẫn ổn, cô thì sao? Không ai trả lời. 1 tuần, 2 tuần, rồi 1 tháng trôi qua. Trong lúc đó, tại đơn vị, một cuộc họp kín diễn ra. Khải bị yêu cầu giải trình về hành vi tự ý tách khỏi đội hình, di chuyển vào khu vực không được chỉ định trong thời điểm sập hầm. Dù thực tế anh là người duy nhất giữ được mạng sống cho cả nhóm, anh vẫn bị nhắc nhở nghiêm khắc vì vượt quyền chỉ huy. Trung tá Dũng, người trực tiếp huấn luyện Khải từ thời thực tập, gọi riêng anh lên phòng làm việc. Ông đặt một bản tường trình lên bàn, không nhìn Khải. Đừng nghĩ chỉ vì cậu cứu được người mà mọi chuyện sẽ được bỏ qua. Đây là quân đội, kỷ luật là kỷ luật. Lần này, cậu may mắn còn sống, nhưng lần sau thì sao? Khải im lặng. Anh không có cách nào giải thích rõ ràng 2 ngày dưới lòng đất ấy, và càng không thể nói về những điều không nằm trong báo cáo. Trong khi Khải đang loay hoay tìm lại vị trí của mình trong đơn vị, ở phía bên kia biên giới, thiếu úy Lin Aye cũng đang đối mặt với một khủng hoảng thầm lặng. Cô phát hiện mình mang thai khoảng 6 tuần sau khi Khải rời Myanmar. Cú sốc không phải vì sự sống đang lớn lên trong cô, mà là thứ hậu quả mà người ta sẽ gán ghép cho nó. Trong quân đội Myanmar, đặc biệt là các đơn vị từng tham gia phối hợp với lực lượng nước ngoài, bất kỳ mối quan hệ ngoài nhiệm vụ nào đều có thể bị coi là phản đạo đức quân nhân. Cô biết rõ, nếu khai ra cha đứa bé là một sĩ quan Việt Nam, chắc chắn sẽ có người sử dụng chuyện này để làm tổn hại danh dự đơn vị, hoặc tệ hơn, bịt miệng cô vĩnh viễn bằng những lệnh điều chuyển hoặc xóa hồ sơ âm thầm. Lin Aye chọn cách im lặng. Cô làm đơn xin rút khỏi quân đội với lý do sức khỏe không ổn định. Hồ sơ chấp thuận trong 3 ngày. Không một câu hỏi, không ai tiễn đưa. Cô rời Yangon, trở về vùng nông thôn gần hồ Inle, nơi chị họ làm y tá tại một trạm xá nghèo. Tại đây, cô sống kín tiếng, không nói với ai về người cha của đứa bé. Không tin tức, không thư từ, không một tấm hình nào của Khải còn giữ lại. Chỉ có một lần duy nhất, đêm trước khi sinh, cô lén mở điện thoại cũ, nhìn lại một tấm ảnh chụp lưng Khải đang đội mũ bảo hộ, lưng còng xuống bế một bé gái khỏi đống đổ nát. Anh ấy cứu người như cách anh ấy sống, âm thầm, không đòi hỏi điều gì. Con ơi, cha con là một người như thế. Tháng 11 năm 2024, Lin Aye sinh con trai tại một phòng hộ sinh cấp huyện, không giấy khai sinh chính thức, không tên cha. Cô đặt tên con là Khin Khải Lin, kết hợp giữa họ cô và một phần tên của người đàn ông cô chưa bao giờ gặp lại. Về phía Khải, mọi thứ dần trở nên trống rỗng. Đơn vị không còn cử anh đi nhiệm vụ quốc tế. Hồ sơ cá nhân không còn được đánh giá xuất sắc. Những buổi huấn luyện anh từng phụ trách được giao lại cho người khác. Khải bắt đầu cảm thấy mình như một người thừa trong đội hình, bị nhìn bằng ánh mắt vừa thương hại, vừa nghi ngờ. Anh nhiều lần định xin nghỉ việc, nhưng rồi lại thôi. Có điều gì đó chưa thể buông xuống được. Một sự chờ đợi mơ hồ, một nỗi day dứt lặng lẽ. Rồi đến đầu năm 2025, trong một lần đi công tác tại Quảng Trị, Khải tình cờ gặp lại một bác sĩ quân y người Lào, từng làm việc chung trong đợt cứu hộ tại Bang San. Người đó đưa cho anh một bức ảnh in màu mờ nhòe,
là hình chụp một đợt cứu nạn lũ lụt vừa xảy ra tại Myanmar sau cơn động đất lần 2 cuối năm 2024. Trong ảnh, một người phụ nữ đang bế đứa bé chạy qua dòng nước xiết, gương mặt chảy xước, tóc bết máu. Tôi nghĩ anh nên biết, đó là cô Lin Aye. Cô ấy bị thương nặng sau đợt cứu dân, và tôi nghe nói cô ấy không còn trong quân đội nữa. Tim Khải thắt lại, anh nắm chặt tấm ảnh, như thể muốn bóp nghẹt cơn đau đang trào lên trong ngực. Cô ấy vẫn sống, và cô ấy đang một mình nuôi một đứa trẻ, trong khi anh thì chẳng biết gì. Khải bước ra khỏi quán nước, nhìn về phía biên giới mù sương xa xăm. Lần đầu tiên trong nhiều tháng, anh cảm thấy mình phải làm một điều gì đó cho cô, cho đứa bé và cho chính anh. Sau đêm nhìn thấy tấm ảnh Lin Aye ôm con lao qua dòng nước xiết, Lê Văn Khải gần như không ngủ. Mọi thứ từng cố quên giờ đây ùa về như cơn lũ. Đó không chỉ là chuyện cũ, không chỉ là một người phụ nữ ở một đất nước xa xôi. Đó là mạng sống anh từng giữ lấy và có thể đã lỡ đánh rơi. Sáng hôm sau, Khải nộp đơn xin đi Myanmar với tư cách cá nhân, đề xuất đoàn khảo sát liên kết nhân đạo giữa Việt Nam và Lào, Myanmar, thông qua đường dân sự. Anh gửi hồ sơ qua 3 kênh, một tổ chức phi chính phủ ở Hà Nội chuyên hoạt động cứu trợ Đông Nam Á, một hiệp hội bác sĩ tình nguyện Lào và một trung tâm y tế quốc tế đặt tại Luang Prabang. 2 ngày sau, hồ sơ bị trả về từ Bộ Quốc phòng với một dòng lệnh tanh. Nhiệm vụ tại Myanmar đã kết thúc, không cấp phép tái nhập hiện trường cho cán bộ đã hoàn thành triển khai. Khải không cần thêm gì nữa để hiểu, con đường quân sự đã bị chặn, nhưng lương tâm thì không. Ngày 14 tháng 3, anh ký đơn nghỉ phép dài hạn, lý do ổn định tâm lý cá nhân. Người chỉ huy ký nhanh gọn, không một câu hỏi. 3 hôm sau, anh lặng lẽ rời Việt Nam qua cửa khẩu Lao Bảo, vượt sang Savanakhet, Lào, rồi bắt xe lên Luang Prabang, nơi đặt văn phòng của tổ chức hỗ trợ y tế khu vực, nơi anh từng có liên lạc trong lần đi Thổ Nhĩ Kỳ. Và ở đó, anh gặp lại người mà anh không ngờ sẽ xuất hiện, bác sĩ Vong Say, một quân y Lào từng làm việc chung trong đội hỗ trợ y tế biên giới năm 2023. Vong Say nhìn anh sững sờ, rồi kéo anh vào văn phòng. Anh tìm cô ấy à? Khải không nói, chỉ gật đầu. Vong Say thở dài, rồi bước vào phòng bên trong. Một lúc sau, ông đưa ra một mảnh giấy nhàu nát, gấp tư, được kẹp kỹ trong túi zip chống ẩm. Đây là của Lin Aye. Cô ấy gửi tôi trước khi rời khỏi khu hỗ trợ cứu nạn gần hồ INLE. Cô ấy nói, nếu một ngày có ai đến từ Việt Nam tìm, hãy đưa tờ giấy này. Khải mở ra. Nét chữ nhỏ, viết bằng tiếng Anh, run rẩy và mực hơi nhòe nước, nhưng vẫn đọc được rõ ràng. Nếu anh còn nhớ đến em, xin hãy tha thứ. Em chưa bao giờ muốn rời đi mà không nói lời tạm biệt. Em đã chờ tin anh rất lâu, nhưng chẳng có gì đến cả. Em nghĩ, có thể thế giới này không cho chúng ta lựa chọn, nhưng em chưa từng quên. Dưới dòng chữ là một nét vẽ nguệch ngoạc, hình một chiếc ba lô có in cờ Việt Nam. Và bên dưới nữa, bằng chữ Myanmar, INLE nơi sinh của con tôi. Khải ngồi lặng gần 10 phút. Anh không khóc, không tức giận. Chỉ có một thứ âm thanh vang vọng trong đầu, tiếng mảnh đá rơi lách cách trong hang mỏ cổ, tiếng thở gấp trong đêm lạnh, và ánh mắt Lin Aye lần cuối nhìn anh qua khe sáng lối ra. Không có lời tạm biệt, không có thư từ. Chỉ có một đứa trẻ và một người mẹ đã một mình mang vết thương ấy suốt gần 1 năm. Hôm đó, Khải rời Luang Prabang bằng xe khách địa phương, rồi bắt chuyến xe thô sơ vượt biên sang Myanmar bằng đường rừng, con đường mà những người làm cứu trợ hay gọi là lối trở về của những người bỏ lại điều dang dở. Trong ba lô anh là những thứ cũ kỹ, găng tay cứu nạn, băng gạc sơ cứu, một con gấu bông màu nâu anh từng dùng để dỗ một bé gái ở Thổ Nhĩ Kỳ, và một chiếc khăn nhỏ màu lam, từng là của Lin Aye, vướng lại trong ba lô anh từ hôm họ rời trạm y tế. Khải không biết mình sẽ tìm thấy gì ở vùng hồ INLE, nhưng giờ đây, anh đã tìm thấy lý do thật sự để đi tiếp. Không còn vì trách nhiệm quốc gia, mà vì một lời nhắn nhỏ bị vùi dưới đáy vali, lời chưa từng được nói ra. Chiều hôm đó, Lê Văn Khải đặt chân đến làng Ma In Thau, một ngôi làng nhỏ nằm bên hồ INLE, nơi những căn nhà sàn bập bềnh trên mặt nước, thuyền con là phương tiện chính, và mạng Internet là thứ xa xỉ chỉ có ở trạm y tế trung tâm. Gió chiều từ hồ thổi lên mang theo hương rong và mùi rơm cháy. Người dân nơi đây vẫn sống bằng nghề đánh cá, trồng rau thủy sinh và lặng im trước mọi biến động bên ngoài. Với họ, những trận động đất, những cuộc nổi dậy ở bang Phan hay cả sự hỗ trợ của lực lượng quốc tế
cũng như bọt nước, đến rồi tan. Khải hỏi Đường bằng hình ảnh. Anh đưa tấm ảnh cũ ra, bức ảnh anh từng được người dân chụp trong trận động đất, nơi anh bế một em bé với tay phải dính máu, phía sau là Lin Aye. Một bà cụ nhìn thấy, khẽ nhíu mày, rồi gật gật đầu. Cô ấy sống phía cuối làng, có nuôi một đứa nhỏ, ít nói, không giao tiếp nhiều. Khải đến đó lúc hoàng hôn buông xuống. Trên chiếc sàn gỗ thô, một người phụ nữ gầy gò đang giặt quần áo em bé bên bờ hồ. Đứa trẻ được buộc khăn vải quanh bụng, nằm trong chiếc nôi tre bên cạnh, đang ngủ thiếp đi vì gió chiều. Lin Aye ngẩng đầu lên khi tiếng bước chân vang lên sau lưng. Ban đầu, cô tưởng là người làng, nhưng khi quay lại, ánh mắt cô trợn trừng, rồi cứng đờ như thể thấy một bóng ma. Khải đứng đó, không nói gì. Anh gầy đi, rám nắng, vai đeo ba lô bạc màu, và ánh mắt, vẫn như lần cuối cô thấy kiên định, lặng lẽ và đầy câu hỏi. Sao? Anh lại đến đây? Lin Aye thì thào. Anh đọc được bức thư. Khải đáp ngắn. Anh đã đến muộn, nhưng anh không thể không đến. Đêm đó, họ ngồi đối diện nhau dưới ánh đèn dầu. Căn nhà sàn nhỏ, lợp lá dừa, im lặng đến độ nghe rõ tiếng ánh ương vọng từ bờ bên kia hồ. Đứa trẻ, cậu bé có đôi mắt đen sâu và sống mũi cao, nằm ngủ giữa hai người. Khải nhìn con lần đầu tiên, môi anh mím lại, tay run run đặt lên mép chăn. Nó tên gì? Khin Khải Lin. Khải bật cười, nụ cười nghẹn lại trong cổ họng. Nó mang tên em và một nửa của anh. Lin Aye quay mặt đi, ánh mắt xa xăm. Em không định nói cho anh biết, vì với em, giữ đứa trẻ này lại đã là quyết định khó khăn nhất cuộc đời. Vì em là sĩ quan, vì em là người Myanmar, vì cha nó là người Việt Nam. Em không muốn con mang họ ai cả. Em chỉ muốn nuôi nó như một đứa trẻ bình thường, ở một nơi bình thường. Khải nghe đến đó, bàn tay siết lại. Nhưng anh không thể sống như thể nó không tồn tại. Anh không thể giả vờ không có trách nhiệm. Anh đã tìm em gần nửa năm, tìm giữa những hồ sơ mờ nhòe, những tấm ảnh báo chí và cả những lời im lặng đáng sợ từ hệ thống. Đừng bắt anh buông tay khi đã đến được đây. Họ tranh cãi, từ thấp giọng đến gắt lên. Lin Aye bật khóc. Khải lặng im. Anh tưởng em muốn thế này à? Em mang thai một mình, sinh con không giấy tờ, trốn cả quân đội lẫn chính quyền địa phương. Mỗi lần nhìn thấy một người lạ, em sợ. Mỗi lần con sốt, em không dám gọi bác sĩ vì sợ bị hỏi về cha nó là ai. Nhưng em chọn giữ nó lại. Em không phá bỏ, dù mọi người bảo em nên làm thế. Vậy, anh còn muốn gì hơn nữa? Khải không nói. Anh bước ra khỏi căn nhà, đứng nhìn xuống mặt hồ đen đặc như mực tàu. Bóng anh đổ dài, run rẩy như mặt nước. Một đứa trẻ, được sinh ra từ lòng đất, từ nỗi sợ, từ 2 ngày giữa sinh tử, và giờ đây lại bị mắc kẹt giữa 2 quốc gia, 2 quân đội, 2 thế giới không có chỗ cho thứ tình cảm ngoài kế hoạch. Đúng lúc đó, một chuyện không ngờ xảy ra. Một bài viết từ một trang truyền thông quốc tế, do một phóng viên ảnh vô tình ghi lại, đã lan truyền bức ảnh cũ chụp Khải và Lin Aye trong chiến dịch cứu nạn. Tiêu đề: Tình yêu nơi chiến địa, một người lính Việt và một nữ sĩ quan Myanmar, giữa những đổ nát và những cấm kỵ. Bức ảnh lan truyền khắp mạng xã hội. Ở Việt Nam, nó xuất hiện trên Facebook, báo điện tử, diễn đàn quân sự, kèm theo đủ mọi bình luận, từ cảm động đến chỉ trích. Lính Việt mà yêu đương trong lúc cứu nạn à? Lại thêm một kiểu scandal ngoại giao mới. Nếu thật là tình yêu, sao không công khai? Ở Myanmar, báo đài nội địa đăng lại câu chuyện, nhưng theo hướng tiêu cực hơn. Cựu nữ sĩ quan Lin Aye sinh con ngoài dã thú với một quân nhân nước ngoài, xúc phạm quân phong. Chỉ sau 72 giờ, cả hai bị cuốn vào vòng xoáy truyền thông, dư luận và định kiến, từ những người chưa từng gặp họ, nhưng sẵn sàng phán xét cả cuộc đời họ chỉ từ một tấm ảnh và một dòng chú thích. Điện thoại của Khải reo liên tục, đơn vị cũ yêu cầu giải trình. Một phóng viên từ đài quốc tế tìm đến tận làng Ma In Thau. Một cán bộ chính quyền địa phương gõ cửa, yêu cầu Lin Aye giải thích lý do có người nước ngoài lưu trú không khai báo. Cả thế giới ngoài kia, bỗng như một cơn bão, đang giật tung cánh cửa mong manh của ngôi nhà nhỏ bên hồ. Tối hôm đó, Khải ngồi bế con lần đầu tiên, trong góc nhà nhỏ, đèn dầu leo lét. Đứa bé không khóc, chỉ nhìn anh thật lâu, như thể đang thầm hỏi, cha có ở lại không? Hay cha cũng sẽ biến mất như tất cả những người khác? Khải thì thầm,
Ba không bỏ đi đâu. Dù cả thế giới quay lưng, ba vẫn ở đây. Chưa đầy một tuần sau khi bức ảnh cũ lan truyền khắp các nền tảng truyền thông quốc tế, một tài khoản ẩn danh trên diễn đàn quân sự khu vực đã đăng tải một tài liệu nội bộ bị rò rỉ từ Bộ Quốc phòng Myanmar. Tài liệu có tiêu đề: báo cáo mật về việc xử lý quan hệ phi chính thức giữa quân nhân nước ngoài và sĩ quan y tế quốc nội, chiến dịch cứu nạn Gian 2024. Nội dung bản báo cáo dài 7 trang, ghi lại chi tiết việc đội cứu nạn Việt Nam và quân y Myanmar có phối hợp hiệu quả tại vùng Gan. Ghi nhận mối quan hệ thân thiết vượt mức công tác giữa Trung úy Lê Văn Khải và Thiếu úy Lin Aie. Đề xuất từ Tư lệnh vùng biên Đông Bắc Myanmar về việc giữ gìn hình ảnh quân đội trước truyền thông và ngăn chặn các tiền lệ phức tạp trong hợp tác quốc phòng. Chỉ đạo ngầm về việc gián tiếp cắt đứt liên lạc giữa hai bên, thông qua điều chuyển nội bộ và thu hồi quyền liên hệ quân sự hậu nhiệm vụ. Tin tức này nổ ra như một trái bom giữa lúc dư luận đang chia rẽ gay gắt. Không chỉ là câu chuyện của một đứa trẻ không quốc tịch, một người lính bị trói tay, một người mẹ bị lãng quên, mà giờ đây còn có một bàn tay vô hình từng cố tình thao túng sự thật, chôn vùi một mối quan hệ nhân đạo trong im lặng. Tối hôm đó, khi Khải đang ngồi chép tay hồ sơ làm lại giấy khai sinh cho con trai tại trạm xá địa phương, một chiếc xe máy cũ dừng trước cổng nhà. Một người đàn ông cao gầy, mặc áo sơ mi sẫm màu, bước xuống. Anh ta có vẻ ngoài chững chạc, ánh mắt từng trải và làn da cháy nắng đặc trưng của lính biên phòng Myanmar. Anh là Lê Văn Khải. Khải ngẩng lên, người kia gật đầu, chìa tay. Tôi là Ie Tiêu, đại úy, đơn vị phòng vệ vùng biên San, từng là đồng đội của Lin Aie. Không khí lặng đi, cả hai im lặng hồi lâu. Trong căn nhà gỗ, Ie Tiêu ngồi thẳng lưng, không nhìn vào mắt Khải khi nói: tôi từng rất thân với Lin Aie, từng nghĩ một ngày nào đó, nếu đủ thời gian, tôi sẽ cầu hôn cô ấy. Rồi anh đến, cùng với tiếng sập mỏ, khói bụi và tất cả những gì tôi không lường trước được. Anh ngừng một chút, rút trong túi áo ra một phong thư cũ, bìa màu xám đã úa vàng theo thời gian. Trên đó, nét chữ nhỏ nhưng cứng cáp, to: Khải, Việt Nam. Cô ấy đã viết bức thư này cho anh, đưa cho tôi nhờ chuyển. Nhưng tôi đã không làm điều đó. Tôi giữ nó lại. Tôi đã ghen. Và tôi nghĩ nếu không có thư, có thể mọi thứ sẽ tan biến như một ký ức tạm thời. Nhưng không, cô ấy đã không quên anh. Và tôi cũng không thể quên lỗi của mình. Khải lặng người. Anh không trách, cũng không nói. Chỉ nhẹ nhàng đón lấy bức thư, thứ lẽ ra anh phải nhận được từ gần 1 năm trước. Anh mở thư ra, đọc trong im lặng. Những dòng chữ nghiêng nghiêng, đôi chỗ nhòe mực, nhưng từng chữ như chạm vào tận xương tủy. Anh Khải, em không biết khi nào anh sẽ đọc được những dòng này. Có thể là sau vài tuần, hoặc không bao giờ. Em chỉ muốn anh biết, đêm đó, không phải vì em yếu đuối, mà vì em cần được sống. Và vì anh đã khiến em tin rằng, ngay cả trong lòng đất, vẫn có người giữ được ánh sáng trong tim. Nếu em rời đi mà không nói lời chia tay, xin đừng oán trách. Em bị chuyển công tác khẩn cấp, em không được phép nói với bất kỳ ai. Nhưng em đã viết thư này, đưa cho một người mà em tin, để trao lại cho anh. Nếu anh còn nhớ em, hãy tha thứ. Em chưa bao giờ muốn rời đi mà không nói lời tạm biệt. Lin Aie. Khải gập thư lại, tay run nhẹ. Anh đứng dậy, bước ra ngoài sân. Trời đã tối, sao đã lên. Đứa bé nằm ngủ trong nôi, tóc xoăn nhẹ, tay nắm chặt một miếng vải xanh đã sờn. Ie Tiêu bước đến, đứng cạnh anh. Tôi biết mình không thể sửa sai, nhưng ít nhất, hãy để tôi làm một điều đúng. Tôi có một người bạn làm ở Đại sứ quán Myanmar tại Hà Nội. Nếu anh muốn làm giấy khai sinh chính thức cho đứa trẻ, với 2 quốc tịch, tôi sẽ giúp. Dù trễ, nhưng tôi mong anh có thể tha thứ cho tôi và cho hệ thống đã khiến cả hai người mất quá nhiều thời gian. Khải không trả lời ngay. Anh cúi xuống, chạm tay vào má con trai mình, làn da mềm như hơi nước hồ INLE. Tôi không oán ai, nhưng tôi sẽ không để con tôi lớn lên như một người không tên. Cũng như tôi sẽ không để một người phụ nữ đã từng liều mạng cứu hàng chục con người phải sống trong lặng lẽ như thể cô ấy chưa từng tồn tại. Lúc chia tay, Ie Tiêu khẽ nói thêm một câu cuối. Anh có biết cô ấy từng mang theo cái gì trong ba lô suốt thời gian mang thai không? Một bức ảnh, màu nhòe, gương mặt anh, dính máu và cười rạng rỡ. Trong những ngày sau đó, Khải bắt đầu hành trình đi ngược lại dòng định kiến,
để đưa Lin Aye và con trai về Việt Nam bằng đường hợp pháp, hợp thức hóa giấy tờ và đòi lại danh dự cho cả ba người. Và cuối cùng, tình yêu ấy bị giấu, bị cắt, bị đánh cắp đã được đưa trở lại ánh sáng. Ngày 10 tháng 2 năm 2025, trong khuôn khổ chương trình giao lưu quốc phòng và nhân đạo giữa ba nước Việt Nam, Myanmar, Lào, một đoàn đại biểu dân sự đặc biệt từ Bang San được mời sang Hà Nội để tham dự hội thảo về hợp tác y tế trong vùng thiên tai. Trong danh sách ấy, cái tên Lin Aye xuất hiện lặng lẽ, với tư cách người từng trực tiếp tham gia cứu nạn động đất Myanmar 2024. Không ai biết rõ lý do cô có mặt, chỉ một vài cán bộ ngoại giao biết rằng chính đại úy Ie Tiêu đã đích thân gửi công hàm đề cử, kèm theo đề nghị phối hợp cấp visa nhanh từ Đại sứ quán Việt Nam. Trong hành lý cô mang sang, chỉ có một vali nhỏ, một chiếc áo dài trắng thêu nhẹ hoa văn sen hồng và một bé trai hơn 10 tháng tuổi, tóc xoăn, da sáng, mắt sâu và mang họ Cha. Tại Sở Tư pháp thành phố Hà Nội, Lê Văn Khải bước vào phòng khai sinh trong bộ quân phục dã chiến cũ đã là lượt. Anh đặt hồ sơ lên bàn, cùng một tệp tài liệu đã được hai bên ngoại giao xác nhận, đóng dấu đỏ tươi. Cán bộ tư pháp giả chép lại từng dòng, rồi hỏi: họ tên đầy đủ của trẻ. Khải ngước nhìn Lin Aye. Cô mỉm cười khẽ gật. Anh viết: Lê Minh Tâm. Họ Cha: Lê. Tên đệm: Minh, vì con được sinh ra giữa vùng sáng dù từ bóng tối. Tên: Tâm là tâm nguyện, là trái tim, là sự tử tế được giữ lại trong thế giới hỗn loạn. Và ở dòng mẹ, Lin Aye, không thay đổi, không thêm bớt. Giấy khai sinh được in ra, ép nhựa. Khải cầm lên, tay hơi run. Đây không chỉ là một tờ giấy xác nhận quyền làm cha, mà là sự thừa nhận cho một mối tình từng bị cắt khỏi hệ thống, từng bị rỉ máu trong im lặng. Chiều hôm đó, hồ Gươm lặng sóng dưới nắng thu. Khải, Lin Aye và bé Tâm đi dạo chậm rãi trên vỉa hè lát đá, nơi hàng liễu rủ xuống như mái tóc người thiếu nữ. Người qua đường nhìn thấy họ, một phụ nữ mặc áo dài màu ngọc trai, tay dắt một người đàn ông Việt Nam cao gầy. Trên tay anh là một đứa trẻ ngậm ti giả, ngủ ngon lành. Không ai biết họ là ai. Không ai biết họ đã từng đi qua sống chết, chia cách, tổn thương và tha thứ ra sao. Nhưng ai cũng có thể nhận ra đó là một gia đình. Họ không sống cùng một đất nước. Khải vẫn làm việc tại Việt Nam, lúc này đã chuyển về công tác tại Trung tâm Đào tạo Cứu hộ miền Trung ở Huế. Anh mở các khóa huấn luyện cho đội phản ứng nhanh quốc tế, kể lại kinh nghiệm ở Thổ Nhĩ Kỳ, Myanmar và những bài học không có trong giáo trình. Lin Aye sau đợt giao lưu được mời làm cố vấn y tế cho một tổ chức nhân đạo khu vực Đông Nam Á. Cô sống ở Yangon, nhưng định kỳ đưa con sang Việt Nam. Mỗi lần về là một cuộc hội ngộ ngắn ngủi nhưng đầm ấm. Con trai họ, Lê Minh Tâm, lớn lên như một chiếc cầu nối hai thế giới. Cậu bé vừa học tiếng Việt, vừa học tiếng Myanmar, vừa có ông bà ngoại ở vùng hồ INLE, vừa có bà nội nuôi ở Cam Lộ, Quảng Trị. Cậu gọi ba bằng giọng miền Trung đặc sệt, còn gọi mama bằng giọng Myanmar dịu nhẹ. Mỗi năm một lần, vào ngày mùng 4 tháng 4, ngày Khải và Lin Aye từng bị vùi dưới đống đổ nát, cả nhà lại cùng nhau đến một ngôi chùa nhỏ ở Hà Nội, thắp nến cầu nguyện. Không cầu điều gì quá lớn lao, chỉ cầu rằng nỗi đau đã cũ sẽ không lặp lại trên người khác. Và những đứa trẻ được sinh ra từ đổ nát như Tâm sẽ lớn lên trong sự thấu hiểu, không cần phải mang trên mình định kiến nào. Một lần, khi được hỏi, anh có hối hận khi bất chấp tất cả để đi tìm cô ấy không? Khải chỉ mỉm cười. Nếu một đứa trẻ có thể được sinh ra từ lòng đất, từ đống đổ nát và xung đột, thì tôi tin tình yêu chân thật có thể mọc lên từ bất cứ đâu. Có những tình yêu không bắt đầu bằng lời hứa, không tồn tại trên nền hoa hồng, mà được hình thành từ bụi mù, đất sập, mạch gãy và nỗi sợ. Nhưng nếu còn tồn tại lòng tử tế, lòng dũng cảm và sự thấu hiểu, thì ngay cả trong bùn đất, tình người vẫn có thể nở hoa. Cảm ơn bạn đã theo dõi câu chuyện. Nếu bạn tin rằng thế giới này vẫn còn chỗ cho những điều đẹp đẽ, hãy chia sẻ câu chuyện này để một ai đó đang mỏi mệt được tin rằng tình yêu, nếu là thật, thì không ranh giới nào cản nổi. Hẹn gặp lại bạn phần tiếp theo.